Chào mừng anh em quay trở lại kênh. Ở video trước, chúng ta đã nói về chiếc xe chân dài khét tiếng nhất của đế chế AT-AT đi bộ. Gã khổng lồ bọc giáp mà phe kháng chiến chỉ cần quấn dây quanh chân là hạ được nó. Nhưng trước khi có AT-AT, đã có một phiên bản khác. Nhiều chân hơn, hầm hố hơn, nhiều súng hơn, cồng kềnh hơn đáng kể, nhưng cũng rất ngầu với tôi. Đó là AT-TE. Và đây là câu hỏi đặt ra. Nếu AT-TE có hỏa lực dày hơn, bám địa hình tốt hơn, phòng thủ toàn diện hơn hẳn người kế nhiệm, vậy tại sao đế chế lại sẵn sàng vứt bỏ tất cả những ưu điểm đó để đổi lấy một thiết kế mà bất kỳ ai cũng có thể chỉ ra điểm yếu chỉ sau vài giây nhìn vào nó? Điểm mạnh của AT-TE nằm ở đâu? Điểm yếu chí mạng của nó là gì? Và tại sao đôi khi nâng cấp lại có nghĩa là đánh đổi sức mạnh thực chiến lấy một thứ trông gọn gàng hơn trên giấy tờ? Đó là những gì chúng ta sẽ mổ xẻ trong video hôm nay. Giờ thì đi thôi! Đây là một trong số ít những cỗ máy hầm hố mà không hề lố lăng trong cả vũ trụ này. Không cao một cách vô lý, không dị dạng một cách quá đà. AT-TE có một nét rất riêng và quan trọng hơn, nhìn nó rất hợp lý. Quân đội robot của Felikai đặt cho nó biệt danh 6 chân. Đơn giản vì nó có 6 chân thật. Với việc có 6 chân và chiều cao hạn chế như vậy, nghĩa là bạn không thể quấn dây quanh chân nó như cách người ta hạ gục người kế nhiệm của nó đâu. Kẻ đứng sau thiết kế này là Rotana Heavy Engineering, công ty con của Kuat Driveyas, được thành lập khoảng năm 800 BBI. Ngay sau khi Kuat mua lại hành tinh Rotana vào cùng khoảng thời gian. Suốt chiến tranh clone, AT-TE là một trong những phương tiện chiến đấu mặt đất chủ lực của Đại quân Cộng Hòa. Sau khi sụp đổ thì chế độ kế thừa của Cộng Hòa, đế chế Thiên Hà, cũng đã duy trì và sử dụng rộng rãi AT-TE trong những năm đầu trị vì, trước khi phần lớn được thay thế bằng các mẫu xe chiến đấu khác vào thời điểm Galactic Civil War, trong khi một số thì lại rơi vào tay Alliance to restore the Republic. Nhiệm vụ của nó rất rõ ràng, một phương tiện tấn công đa năng. Nó có khả năng thực hiện mọi nhiệm vụ từ chở trung đội lính clone băng qua mọi địa hình dưới hỏa lực hạng nặng, rồi khi tới nơi, tự nó có đủ hỏa lực để san lấp mặt bằng cho khu căn cứ của kẻ thù. Hình dáng của AT-TE không phải chỉ được bịa ra cho ngầu. Nó lấy cảm hứng từ Arctic Horny Whalmer, một loài sinh vật bản địa cứng cáp của Rotana, và sinh vật đó thì được bịa ra. Chưa hết, cái tên của nó nghe hơi xoắn não thật, ốc xoắn Bắc Cực. Nhưng đó là chuyện của các nhà văn Star Wars, không phải của tôi. Rotana từng dựa vào loài này để thiết kế phương tiện khác trước đó. Điển hình như một mẫu xe tuần tra khai khoáng khá thành công. Nhờ đó, thiết kế của AT-TE có thể di chuyển qua các địa hình cực kỳ tốt, vì tỷ lệ cơ thể của nó đã mô phỏng một sinh vật có khả năng leo trèo trên địa hình núi đá và băng giá. 6 chân, 2 lớp giáp bọc riêng biệt và một phần sụn chịu lực ở giữa cho phép cơ thể gập lại linh hoạt để leo trèo trên núi đá và băng giá. Từ thiết kế đó, chúng ta có một cỗ máy cao 5,7m, dài 13,2m, rộng 5,32m, chỉ bằng khoảng 1/4 chiều cao của AT-AT, nhưng vẫn chạy được tới 60 km/h. Không tệ chút nào cho một lô cốt vừa đi vừa nã pháo vào đầu kẻ thù. Nhưng phần thú vị nhất không nằm ở thân hình, mà nó lại nằm ở bàn chân của AT-TE. Mỗi bàn chân của AT-TE được tích hợp máy phát trường lực kéo, Tractor Field Generator, một công nghệ vốn chỉ thấy trên Star Destroyer, dùng để bắt tàu nhỏ bằng chùm lực kéo. Người ta đã thu nhỏ nó và nhét vừa vào đệm chân, khiến mỗi bước đi của AT-TE gần như dán chặt vào bất kỳ bề mặt nào nó chạm tới. Đó là lý do nó leo được vách đá dựng đứng 90 độ, bò lên tường pháo đài, luồn lách trong hệ thống hang động, hay treo ngược trên trần của các siêu đô thị như Coruscant và trút hỏa lực từ trên cao xuống, như một con nhện cầm pháo. Skywalker thậm chí từng dùng chính khả năng này để cho AT-TE bò dọc thân các đại chiến hạm của địch chỉ bằng tính năng từ tính tích hợp trong chân. Đây là thứ mà AT-AT với 4 cái chân cứng đờ của nó chỉ có thể đứng và nhìn. Dưới lớp giáp đó chính là những con số đáng nể. Tải trọng 40 tấn, nhiên liệu đủ cho 500 km, lương thực và oxy đủ dùng 3 tuần. Khoang nội thất niêm phong kín, áp suất chuẩn, biến AT-TE thành một pháo đài không gian di động, có thể thả xuống bất kỳ tiểu hành tinh, mặt trăng hay bất kỳ hành tinh khắc nghiệt nào. Nó chống được bụi, khói, lửa, hoạt động được dưới nước, ngoài không gian, trong môi trường độc hại, kể cả dưới đòn tấn công sinh học. Và vì không dùng máy phát repulsor như hầu hết phương tiện khác, nó tạo ra cho AT-TE một khả năng đặc biệt khác. AT-TE có thể đi xuyên qua lá chắn năng lượng của kẻ thù, nơi mà phần lớn vũ khí công nghệ cao đành bó tay. AT-TE cũng miễn nhiễm với các đòn tấn công thông thường nhờ lớp giáp bọc nhiều tầng lá chắn điện từ chắc chắn và được nối đất qua các bàn chân. Nếu một AT-AT chỉ cần 3 người vận hành, AT-TE thì cần cả một dàn nhạc. 7 thành viên, mỗi người một vai trò được huấn luyện riêng biệt. Lái xe ngồi phía trước, điều khiển cỗ máy bằng cần lái và bàn đạp. Trớ trêu thay, anh ta là người duy nhất trong kiếp không có quyền bắn bất cứ thứ gì,
Dù vậy, lái xe cũng thường xuyên giẫm đạp lên bộ binh hoặc công sự của địch khi có cơ hội. Ngay sau anh ta là trinh sát, người vận hành kính tiềm vọng và máy đo khoảng cách để quét chiến trường, rồi phân chia mục tiêu cho 5 xạ thủ còn lại. Nghe có vẻ dư thừa, nhưng chính điều đó giúp kho vũ khí đa dạng của ATTE không bị lãng phí vào những mục tiêu trùng lặp. Cả lái xe và trinh sát thường mặc giáp bản sao tiêu chuẩn, cùng mũ phi công đã được sửa đổi, có sọc vàng và không có vây. Lái xe và trinh sát vào buồng lái từ phía trước, nơi mui buồng lái có thể được nâng lên và các thanh chắn ở phía trước buồng lái có thể gập xuống để tạo thành một chiếc thang. Tiếp theo là xạ thủ chính vận hành khẩu đại bác Mass Driver, vũ khí mạnh nhất của cỗ máy, xoay được 360 độ. Nhưng vị trí của anh ta thì được xây ngay trong khẩu pháo, biến anh ta thành mục tiêu hoàn hảo cho xạ thủ bắn tỉa của đối phương. Tỷ lệ thương vong ở vị trí này cao đến mức ATTE phải trang bị sẵn một chiếc thang và cửa thoát hiểm ngay sau khẩu pháo, để người tiếp theo trèo lên thay thế ngay khi cần. Dù vậy, xạ thủ chính thường là người thiện chiến nhất, được bọc giáp dày nhất trong số 5 xạ thủ còn lại và cũng là người ngầu nhất trong đám. 4 xạ thủ còn lại chia nhau vận hành những khẩu pháo chống bộ binh còn lại, cho phép ATTE khai hỏa vào nhiều mục tiêu cùng lúc. Điều này có vẻ là một sự dư thừa xạ thủ vô lý, nhưng bù lại nó cho phép vũ khí chống bộ binh của ATTE khai hỏa và tiêu diệt bộ binh đang tiến đến gần một cách hiệu quả hơn, tránh việc bị đánh lén từ bên dưới. Cỗ máy này còn có bộ bù gia tốc, công nghệ thao túng trọng lực thường chỉ thấy trên tàu chiến, để giảm lực giật mỗi khi trúng đạn hạng nặng, hoặc mỗi khi nó đang treo mình trên vách đá rồi rơi cái bịch xuống đất. Và với một cỗ máy hay làm xiết như ATTE thì chuyện đó không hiếm, giúp anh em tránh bị chấn thương gãy cổ hoặc văng khỏi ghế khi nó bị té. Chưa hết, nó còn có 4 lối thoát hiểm, 2 trước 2 sau, đảm bảo lính không bị dồn vào một điểm chết khi tháo chạy. Và bạn nghĩ với phi hành đoàn 7 người thì ATTE đã quá đông vui rồi đúng không? Chưa đâu. Chúng không chỉ chở những kíp lái đông đảo ra trận, mà còn chở theo hơn một tá binh sĩ clone khác, những người khi không nghỉ ngơi cũng có thể giúp đỡ kíp lái của cỗ máy. Trong trận chiến, các đơn vị clone sẽ tập hợp quanh những chiếc ATTE đang tiến lên, với các tiểu đội thường xuyên luân phiên giữa việc ngồi trong khoang của cỗ máy và chiến đấu trên mặt đất. Điều này cho phép ngay cả những chiếc ATTE cấu hình tiêu chuẩn cũng có thể đóng vai trò như những sở chỉ huy di động trên chiến trường. Nhưng chính cái làm nên ATTE, thân hình thấp, gọn, linh hoạt, cũng là thứ giết chết nó. AT-AT giẫm phải mìn thì chỉ khựng lại một nhịp rồi đi tiếp. Nhưng ATTE giẫm phải mìn thì nó cũng khựng lại một nhịp rồi tất cả cùng bay lên. Phần bụng của nó nằm thấp, giáp mỏng, nằm sát mặt đất, lại là nơi chứa toàn bộ đạn dược và nhiên liệu. Vì vậy, một vụ nổ nhỏ đúng chỗ là đủ để kích hoạt một chuỗi nổ dây chuyền, thổi bay cả con quái vật 6 chân này trong tích tắc. Và nếu nói về mặt tâm lý chiến, thứ áp lực tinh thần khi một cỗ máy khổng lồ tiến về phía bạn, ATTE đơn giản là không đáng sợ bằng AT-AT. Để thấy rõ hơn về ưu và nhược điểm của nó thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về các trận chiến lớn mà nó đã tham gia nhé. Ở Geonosis, trận ra mắt của nó, ATTE đối đầu Hellfire Droid, loại phóng tên lửa nhắm thẳng vào chân và bụng, đúng chỗ chứa nhiên liệu và khí Tibana, đã phá hủy ATTE. Nhưng nhờ khả năng xuyên lá chắn năng lượng, nó vẫn giúp Cộng hòa giành chiến thắng quyết định. Trận Christophsis và tu viện Test, ATTE chứng minh khả năng bám từ tính vượt trội khi leo thẳng đứng lên vách núi 90 độ để phá hủy trận địa pháo cao xạ của địch. Trận Relos, tướng Mace Windu sử dụng các đơn vị ATTE càn quét qua các hẻm núi hẹp. Khi chiếc dẫn đầu bị bắn hỏng, Mace Windu đã đẩy cỗ máy nặng hàng chục tấn mở đường cho quân đội. Trận Geonosis lần 2, trong chiến dịch phá hủy nhà máy Droid, ATTE bước qua lá chắn năng lượng và dùng pháo chính phá hủy máy phát điện, phối hợp hoàn hảo với các pháo hạm LAAT. Thời kỳ đế chế After Order 66, khi đế chế Galactic thay thế Cộng hòa, ATTE chuyển từ biểu tượng của tự do thành công cụ đàn áp. Nhóm Bad Batch từng cướp một chiếc ATTE để giải cứu thượng nghị sĩ Rex. Nhiều năm sau, Star Wars Rebels, nhóm của thuyền trưởng Rex, Wolf và Gregor đã cải tạo một chiếc ATTE cũ thành nhà di động trên hành tinh Celos và dùng pháo Mass Driver để đối đầu với 3 chiếc AT-AT thế hệ mới của đế chế. Đây không phải một cỗ máy tệ. Đây là một cỗ máy đã chứng minh giá trị của mình hết lần này đến lần khác. Và theo tôi thì nó cũng rất ấn tượng về mọi thứ. Nhưng một câu hỏi cốt lõi được đặt ra, nếu ATTE tự cung tự cấp hơn, linh hoạt hơn, hỏa lực đa hướng hơn, vậy tại sao đế chế lại thay nó bằng một cỗ máy đi cà kheo cao chót vót, chỉ bắn được về phía trước và có thể bị hạ gục bằng cách gạt giò? Câu trả lời không nằm ở hiệu quả chiến đấu. Nó nằm ở học thuyết. Phần lớn khí tài thời chiến tranh clone, bao gồm cả ATTE, vốn mang tính thử nghiệm, được chế tạo để kiểm chứng ý tưởng hơn là để chuẩn hóa quy mô lớn. Chiều cao thấp của ATTE giúp nó gọn gàng, nhưng cũng đồng nghĩa không có chỗ cho lớp giáp dày ở bụng. Nó buộc phải đánh đổi để có thêm hỏa lực. AT-AT thì ngược lại hoàn toàn. Bề ngoài hầm hố hơn, lớp giáp dày chống được gần như mọi loại pháo, kể cả khẩu Mass Driver vốn đã hơi lỗi thời của ATTE, cùng các tháp pháo hai bên má đủ sức hạ cả tàu vận tải. Đứng trước một chiếc AT-AT, kẻ thù không chỉ đối mặt với hỏa lực, họ đối mặt với nỗi sợ. Dĩ nhiên, AT-AT cũng không hoàn hảo.
tầm bắn hạn chế, phần cổ và bụng dễ tổn thương, và nếu bạn trèo được lên bụng nó gần như bất lực. Đó là lý do nó luôn cần đội hình hỗ trợ đi kèm. Nhưng đế chế không cần một cỗ máy giỏi mọi mặt, họ cần một biểu tượng, thứ mà chỉ cần xuất hiện đã đủ khiến đối phương chùn bước trước khi trận đánh bắt đầu. Và khi AT-AT cùng đội hình hỗ trợ của nó đến thì cơn ác mộng cũng bắt đầu. Vậy nên, ATTE không bị loại bỏ vì nó kém hơn, nó bị loại bỏ vì nó không còn phù hợp với thứ mà đế chế thực sự đang cần. Không phải chiến thắng quân sự, mà là sự áp đảo tuyệt đối trên mặt trận tâm lý. Thay vì ném hàng tá chiếc ATTE vào chiến trường và càn quét kẻ thù thì chỉ cần ném một đội AT-AT với đầy đủ sự phối hợp của các binh chủng hỗ trợ nó, thì gần như đế chế đã thắng áp đảo trên mặt trận tư tưởng đối với kẻ thù. Đó gần như là một bản tuyên ngôn của đế chế đối với kẻ thù. Còn bạn thì sao? Nếu được chọn, bạn sẽ đứng trong một chiếc ATTE linh hoạt và khó lường, hay một chiếc AT-AT chậm rãi nhưng khiến cả chiến trường phải im lặng? Để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé. Nếu thấy video thú vị thì đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Cảm ơn anh em đã xem. Hẹn gặp lại anh em trong video tiếp theo.